Hello anh em, và mình đang có mặt tại Minh Long Mô tô nha mọi người nha. Thì đương nhiên đã có mặt tại một showroom xe thì cũng đồng nghĩa với việc là mình đi nhận xe mới. Và nếu như nhận xe mới thì cũng đồng nghĩa với việc là mình đã bán chiếc này đến 500 rồi ha mọi người. Thì cái câu chuyện là lý do tại sao mình bán chiếc này đến 500 cũng như là những cái vấn đề này kia thứ thì mình sẽ chia sẻ ở một clip sau nha. Còn bây giờ thì mời mọi người cùng xem coi là mình đi nhận xe gì nha mọi người nha. Chắc chắn mọi người sẽ bất ngờ. Ok, let's go. Ok, rồi đây Zontes 368G nha mọi người. Màu xanh rêu rất là đẹp luôn. Còn mấy anh đang hỗ trợ kiểm tra giùm mình. Nhìn cái đèn quá đẹp. Con đi đâu hả chợ? Rồi đánh giá chi tiết con này như thế nào sao sao này kia thứ thì mình sẽ chia sẻ sau với mọi người nha. Bây giờ thì chuẩn bị lấy xe về thôi, chờ hồ sơ này kia các thứ nha mọi người. 3 days later. Hello anh em, có thể coi như trước đây mình là một con ếch ngồi đáy giếng cũng được. Bởi vì sao? Tại vì mình cũng như là đại đa số người Việt Nam đó giờ đều có một tí gì đó cảm thấy không yên tâm, cũng như là một cái thành kiến nho nhỏ đối với những chiếc xe hãng lạ không phải là của Yamaha hay là Honda, và đặc biệt là những cái hãng có xuất xứ đến từ Trung Quốc. Vậy thì ngày hôm nay con ếch này xin chính thức chui ra khỏi cái giếng của mình để xem thế giới ngoài kia như thế nào ha mọi người nha. Và đây chính là Zontes 368G, một người bạn mới của mình, một thương hiệu đến từ Trung Quốc ha mọi người. Zontes 368G V2 và mình đã bán chiếc này 500 của mình rồi. Còn hôm nay thì mời mọi người đến với video này sẽ là video chia sẻ về first impression, những cái ấn tượng đầu tiên và lý do tại sao mình lựa chọn con này trở lại trong phân khúc maxi scooter mà không phải là ADV 350 hay là quay trở lại trên mắt hay là những dòng xe khác ha mọi người nha. Bây giờ thì trước tiên cho mọi người xem qua một vòng chiếc xe này như thế nào nha mọi người. Ok, và rồi trước tiên thì dành cho những anh em nào đang đi Zontes V1 và vân vân là với con V2 này nó có khác biệt những gì, cũng như là những anh em đang trông chờ vào con Zontes V2 này mà chưa biết nó có những điểm khác biệt nào cơ bản so với Zontes V1 thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người biết nha. Đầu tiên là phiên bản Zontes V2 này của mình là phần cùm công tắc nó đã làm tinh gọn hơn rất nhiều. Những cái nút đây rất là tối giản rồi ha mọi người ha. Và điều đặc biệt là ga cơ, ga điện tử, mình xin lỗi, ga điện tử ha mọi người. Đó, ga này ga điện tử cho nên nó có cruise control với tốc độ là từ 50 km/h trở lên ha mọi người ha. Đó, thì phiên bản V2 này đã bị cắt mất cái option là sưởi ấm tay lái cũng như là sưởi ghế rồi ha mọi người. Thì theo mình thì cái đó không có quan trọng quá, mặc dù là cái chuyến đi Đà Lạt vừa rồi của mình là mình đã được cái sưởi ấm tay lái mà mình độ lên cho con nữ 500, nó giúp cho mình rất là nhiều trong cái quá trình mà mình đi lên Đà Lạt và đi sương, đi ban đêm này kia các thứ. Nhưng mà thôi, trước mắt là nói là như vậy, có luôn thì nó càng tốt, nhưng mà hãng phải cân đối về mặt chi phí xe á mọi người. Nếu như giữ luôn cả hai cái đó thì cái xe nó có thể đôn cái giá cao hơn, thì có thể sẽ khó tiếp cận người tiêu dùng hơn ha mọi người ha. Rồi, điểm khác biệt thứ hai là phuộc không còn bình dầu rời như phiên bản V1 nữa nha mọi người. Đó, nó sẽ chỉ còn có một cái phuộc như thế này thôi, có thể chỉnh được một chế độ thôi nha mọi người. Đó thì cũng khá là tiếc. Thì có thể anh em nào cần thì có thể mình sẽ đi khoảng một khoảng thời gian thử như thế nào. Nếu như cần thì mình sẽ nâng cấp lên phuộc Profender cho con này. Con này theo mình thấy là có phuộc Profender dành cho nó ha mọi người ha. Và cái tiếp theo, sự khác biệt nữa là cái bô. Quên, cái bô làm nó gọn hơn, nó đẹp hơn rất là nhiều. So với cái phiên bản cũ V1 thì cái bô nó khá là to và hơi hoành tráng quá ha mọi người. Với mình thì mình thấy cái bô đó nó hơi to quá. Đó, thì nó trước mắt cơ bản là nó sẽ chỉ có những cái điểm khác biệt về mặt ngoại hình, nó là như vậy thôi. Còn bây giờ thì chi tiết hơn là tại sao mình lựa chọn con này ha mọi người ha. Rồi, ok.
Một cái điểm mà mình rất là ấn tượng với cái con này nó liên quan tới cái sàn để chân và khung chống đổ ha mọi người. Đó, như mọi người thấy ở đây là nó sẽ có một cái phần nó bo vào trong, và khi mà mình chống chân, cái chân mình ở đây nó sẽ không có bị cấn một cái này làm cái chân mình bè ra ngoài quá nhiều ha mọi người. Đó, như mọi người thấy nè, nó hõm vô như thế này, cái chân của mình gần như là được, nó sẽ tạo thêm một cái khoảng nhỏ để cho mình có thể trụ cái xe nó vững hơn so với những cái dòng khác, và đặc biệt là dòng ADV 350. Khi mà mình đã từng chạy ra hết ngồi thử thì mình sẽ cho mọi người xem cái hình đó khi mà được chụp lại á, là cái chân mình nó phải ngang như thế này nè mọi người, tức là cái thiết kế chỗ ngồi và cái sàn á, nó khiến cho cái chân của mình khi mà ra chống đổ nó sẽ phải nhón như này luôn, nó rất là bất tiện ha mọi người ha. Đó, còn cái này thì thấy khá là ok nha mọi người. Rồi một cái tiếp theo nữa là nó có hai cái chân, mọi người thấy lạ không? Cái chân này cho người ngồi sau và cái chân này là cho người trước chơi cái kiểu mà đi off-road mà mình đứng lên đó mọi người. Đó, thì cái đó tùy gu anh em. Mình thì mình có thể đứng ở đây hoặc đứng ở đây, cái đó là tùy cái góc mà mình ngồi mình đứng sao cảm thấy nó vững nha mọi người ha. Nhưng mà theo mình biết đó thì như trên XADV và ADV 750 á, thì cái này là phải mua thêm mấy triệu nè. Đó, thì đó, cái quan trọng là mình cảm thấy sướng nhất là cái phần này nó hõm vô cái chân của mình, chống rất là thoải mái luôn. Mà nếu như mình làm lại cái yên, mình gọt lại sơ sơ một xíu nữa thì coi như là rất là ok ha mọi người. Và tiếp theo, xét về đăng kiểm thì con này zin của nó đang được trang bị sẵn một cặp trợ sáng mini ha mọi người. Nhưng mà mình đã từng test thì thật sự mà nói thì nó coi như có thể coi như là một option cho mọi người có như vậy thôi, để khi mà mình gọi như hợp thức hóa, khi mà mình thay những cái đèn trợ sáng khác vào đây cho nó gọn, nó sáng hơn này kia các thứ, thì nó cũng không có bị gọi là thay đổi kết cấu xe ha mọi người. Tại vì cái đèn này nó rất là tối, thì mình sẽ chèn cho mọi người xem thêm một cái video mà mình test thử cái đèn này nó tối như thế nào ha mọi người ha. Test đèn trợ sáng zin. Có, thì là có, nhưng có như không. Và con này thì nó có sẵn luôn camera trước nè, và bên này cho mọi người coi là một cái camera sau cũng khá là gọn, khá là đẹp. Và thật ra là mình cũng không có xài quá nhiều cái dòng camera này ở trên xe cũng như là cái màn hình Absolute Rider cũ của mình, cho nên là mình cũng không có quan trọng lắm về mặt chất lượng hình ảnh ha mọi người ha. Đó, rồi để cho mọi người coi thêm coi còn gì ha. Quên, đúng rồi, còn một điều đặc biệt nữa để cho mình khi mà mình quay lại dòng Maxi Scooter khoảng 300 phân khối á, thì đó mình tham khảo rất là nhiều dòng xe, coi là một là Yontech 368G nè, hai là ADV 350, ba là về là X-Max, hoặc 4 là chơi thử dòng của BMW C400X, C400 GT. Còn dòng của Kymco thì mình có biết thông tin, nhưng mà mình không có cơ hội, không có bạn bè nào đi chiếc đó để mình có thể mượn thử đi chạy thử. Cũng như là sau khi mình lấy chiếc này rồi thì cái con đó mới có thông tin là hãng giảm giá xuống còn có 110 triệu thôi ha mọi người. Đó, nhưng mà về cơ bản thì công nghệ thì con này đang là gọi là on top rồi. Đó, thì thứ nhất là con này nó nhẹ. Khi mà tổng trọng lượng như thế này nha mọi người, đã có sẵn khung chống đổ, đèn trợ sáng, nó chỉ loanh quanh 195 kg thôi ha mọi người ha. Còn với chiếc xe cũ của mình là con NX chẳng hạn, hoặc là thậm chí là ADV 350 thì cái trọng lượng khô của xe là 195 kg nhưng chưa bao gồm khung chống đổ. Khi mà anh em gắn thêm khung chống đổ nè, gắn thêm trợ sáng thì nó sẽ nặng hơn khoảng khá giống như là trên con NX của mình. Theo như thông số nhà sản xuất công bố, trọng lượng khô của NX là khoảng gần 200 kg. Bộ khung chống đổ Lubu trên dưới là ở phía trước là 7 tới 8 kg nè. Rồi bộ khung 3 thùng của Lubu cũng là khoảng từ 7 kg nữa. Là nếu như mà mình gắn được để mà đi tour này kia các thứ, mình gắn được thêm khung chống đổ này kia là xe đã nặng hơn khoảng 14 kg. Nếu như gắn thêm một cái thùng vài ký nữa nó là khoảng 15, 16 kg gì rồi. Nó nặng thêm tới 10 mấy ký như vậy, chưa tính tới việc mình chở đồ thêm ha mọi người ha, thì nó sẽ nặng hơn rất là nhiều. Và một điểm mà mình rất ấn tượng trên cái con này đó chính là cái phần đầu xe, phần cổ xe nó rất là nhẹ mọi người ơi. Mình có cảm giác nó rất là nhẹ, tức là mình không gọi là so sánh về thông số kỹ thuật của trọng lượng của toàn bộ cái xe, nhưng mà về chính chiếc xe này thôi
thì mình cảm thấy là cái phần đầu xe của nó rất là nhẹ, nó rất là nhẹ và rất là lanh, cho nên là mình cảm thấy là khi mà mình dựng nó, mình dắt nó cũng như là mình chạy á, nó sẽ nhẹ nhàng hơn chứ không quá nặng. Vì mình đã từng đi thử, ngồi thử mấy con kia mà mình ngồi mình xoay sở như kiểu thôi thì mình cảm thấy là nặng nhất chắc có vẻ là X-Max 300. Mình không biết tại sao khi mà mình ngồi lại thử con X-Max 300 đời 2023, xe mới hoàn toàn, xe zin hoàn toàn, đúng không, xe chạy thử á, ở bên các thao á, thì mình vẫn cảm thấy là cái phần đầu xe nó khá là nặng hơn ha mọi người ha. Đó. Rồi tiếp theo thì chắc là anh em rất là mong chờ đó chính là cái phần ga điện của con này nó như thế nào, đúng không? Bây giờ mình sẽ test cho mọi người coi nha. Thì đây chia sẻ với mọi người là mình vẫn đang ở trong nội khu của chung cư mà mình đang ở thôi, vì xe cũng chưa có biển số nên mình sẽ chỉ test nhanh gọn ở trong này, gọi là first review ha mọi người, những cái trải nghiệm đầu tiên cho mọi người xem thôi. Còn về chi tiết hơn thì chắc là phải đợi, không biết là có kịp biển số trước Tết hay không, vì hôm nay là ngày, bây giờ mình lấy xe này là ngày thứ hai, 22 ta rồi, đến hôm nay là ngày 25 ta rồi mới có được VAT, chuẩn bị làm hồ sơ bấm biển, đóng thuế này kia các thứ. Thì không biết là ngày mai, ngày cuối cùng làm việc, có kịp bấm biển hay không ha mọi người. Nếu có kịp thì trong Tết mình sẽ có xe đi, mình sẽ review thêm, còn không có thì chắc phải hẹn anh em qua Tết quá. Rồi, chuẩn bị những km đầu tiên nha mọi người. Mấy tiếng đầu tiên chứ thật ra là hãng đã chạy về cho mình hơn mười mấy cây rồi. Đây là những km đầu tiên của mình nha. Bây giờ đang ở chế độ là mode T, là đi thành thị ha mọi người. Để coi sao. Có một điểm mà mình cũng khá là bất ngờ, đó chính là cái khả năng bơm nhớt của con này khá là nhanh ha mọi người. Đó, nãy 2000 xong xuống là 1000 mấy nè. Nãy lúc mà mình mới đề máy ở trên bãi xe mình chạy xuống đây cũng vậy. Rồi, đây là chế độ T và ga điện tử ha mọi người. Nè, mình sẽ thấy là mình lên ga một tí nhưng xe chưa đi nè. Đó. Và nó sẽ đi từ từ một tí xíu, nó giống như ga cơ bình thường vậy đó mọi người ơi. Đó. Thì giống như có vẻ như là hãng đang giả lập cái delay một tí xíu cho cái ga điện tử này cho nó giống như là ga cơ, để mà mình đi nó đừng có bị bất ngờ hay như thế nào đó. Đó ha mọi người. Đó. Rồi, và chạy cũng khá là bốc nha mọi người nha. Con này tới 368 phân khối lượng. Đó, đi cũng rất là ok, xe rất là nhẹ, rất là lanh. Rồi, một cái nhẹ nhàng hơn, bây giờ mình chuyển qua mode S là mode Sport. Đó, này ấn ở đây nha mọi người. Rồi, mode S rất là mạnh rồi, dần cái đó, nó giật cái xe thấy không? Đó, mọi người thấy không? Trời ơi, cái món này nó rất là mạnh nha mọi người ơi. Đó, không biết là anh em có nghe tiếng máy hay không, nghe tiếng bô hay không, nhưng mà vặn là lên nha mọi người. Đó, rất là mạnh luôn. Cái chế độ S này nó cực kỳ mạnh luôn nha mọi người. Đó, nên cái hôm mà xe hãng chạy xe về cho mình á, mình bị ớn luôn á, là nó mạnh quá. Mình ngồi đằng sau mình cứ bật ngửa đằng sau, và gần như lúc nào mình cũng phải nắm, mình ôm cái tay cái tay cầm đó, cái bộ tay dắt sau á, để cho mình không có bị bật ngửa đằng sau đó mọi người. Đó, nên giờ thì mình cũng đã hiểu lý do tại sao mà hãng họ có thiết kế thêm một cái gọi là phụ kiện rời, là một cái tựa lưng cho con xe này, để cho anh em mà chở người ngồi sau á, mà đi cái mode S này á, thì nó an toàn hơn, chứ không thôi nhiều khi là người ta bật ngửa, người ta lọt ra sau luôn á mọi người. Đó. Rồi, quay lại cái mode T cho mọi người coi nè. Đó, chuyển mode rất là nhanh luôn, không có cần nhất thiết là mình phải dừng xe lại đâu ha mọi người. Đó, lên từ từ chiêu đó. Rồi thì có một cái điểm là con này sẽ không có sách hướng dẫn sử dụng. Sách hướng dẫn sử dụng của nó là ebook thôi mọi người, cũng không phải là hãng không có đưa cho mình luôn á. Kiểu như mấy anh em sale rồi người ta có thông tin, người ta có cái cuốn đó của nước ngoài á, người ta gửi cho mình, tức là nó không có tiếng Việt. Thì có thể là mình sẽ cần phải nhờ anh bạn chat GPT để sub nó qua thành một cuốn tiếng Việt cho mình, rồi mình lưu lại trong điện thoại. Thì việc sử dụng cái ebook này nó tiện hơn, mình cảm thấy là nó tiện hơn cái việc là đưa cho mình một cái cuốn sách giấy ha mọi người.
Lý do tại sao á, thì cơ bản là nó là ebook, thì mình có thể search tìm kiếm trên điện thoại của mình những cái từ khóa để mình tìm những cái thông tin mà mình cần được, nó nhanh hơn. Còn nếu như là cuốn sách giấy thì anh em phải lật từng trang rồi kiếm cái mục lục nó sao rồi lật từng trang nó ở chỗ nào này kia thứ, rồi mình mò mình dò mình đọc thì nó sẽ tốn thời gian của mình hơn ha mọi người ha. Anh em thấy sao? Chạy rất là nhẹ nhàng, mình cảm thấy nó rất là nhẹ nhàng thôi. Phuộc thì cũng ok, không quá sốc. Mấy con này là mấy con ADV mà, thì cá nhân mình thì mình thấy là nó sẽ không có êm bằng cái phuộc của NX500. Thì cũng cơ bản thì cái con này nó sẽ có chỉnh được nè, tăng chỉnh compress thì bao vậy nè. Trời ơi, ai tưới cây vậy? Là trời, đầy người luôn rồi. Bó tay. đang quay vlog, trời đất ơi. Đứng lên một xíu ha. Thêm một cái ấn tượng nữa mà mình rất là bất ngờ khi mà lần đầu tiên hôm qua lấy cái xe này về, hôm kia lấy cái xe này về á mọi người, là cái ghi đông của nó rất là cao nha. Cái ghi đông của nó có cảm giác như là mình ngồi á rất là bệ thế như thế này. Nhưng mà nếu như mà mình không có quay giống như là hồi trước lúc mà mình lên từ con X-Max nè, cũng như là cái con này 500 đó, thì mình cảm thấy là cái ghi lông con này có vẻ nó còn cao hơn nữa ha mọi người, nó cao hơn hai con đó luôn á. So với cái tướng ngồi nha mọi người nha. Con NX500 á thì có thể là hao nhưng mà với con X-Max á là nó cao hơn. Với con X-Max với con ADV 350 á, thì cái ghi đông này á là nó cao hơn ha mọi người. Ngồi cái ghi đông phần nó cao hơn. Của ADV thì hình như là nó bè ra hơn một xíu, nó ngang hơn. Còn con này nó cong lên tí xíu, mình ngồi mình cảm thấy nó thoải mái hơn tí ha mọi người. Rồi thì thêm một cái nữa là cái cùm thắng này của mình nó có cái khóa thắng rồi nè mọi người. Đó, tức là mình bóp thắng là những cái dốc hay gì đó, mình gãi này lại nó sẽ khóa cái bánh sau của cái xe lại, không có cần phải độ thêm luôn nha mọi người. Zin nha, cái này là zin nha. Đó, rồi có sẵn luôn cả khung chống đổ rồi. Thì cái khung chống đổ này thì mình thấy là nó chỉ có cái chân này bằng sắt thôi, chân này nè, còn cái này là bằng nhựa ha mọi người. Nhưng mà đó nó là một cái tay cong như thế này xuống đây, nó sẽ tiện hơn. Còn với những cái cái thanh mà bảo vệ tay lái đồ chơi á thì nó sẽ là nguyên một cái bắt ngay đây lòi ra, thì nó sẽ rườm rà và nó vướng hơn, và có nguy cơ nó cấn những cái dây điện này kia các thứ không. Dạ. Hiện tại thì xe có thể bánh hơi mềm. Nó chạy lòng vòng nãy giờ xíu chứ bữa giờ cũng ghiền xe quá rồi mọi người ơi. Rồi thì cơ bản thì đây là những cái mà ấn tượng đầu tiên của mình về cái con xe này. Đó là những cái lý do mà mình cũng cảm thấy là nó phù hợp để mà mình chơi thử, và mình quyết định là mình bước ra khỏi định kiến của chính mình cũng như là của xã hội để mình trải nghiệm thử cái dòng xe này xem nó như thế nào ha mọi người ha. Và may mắn đặc biệt là cái con xe này mình cũng được vợ mình ủng hộ để chơi, để trải nghiệm, nên cũng không có lăn tăn gì hết. Và mình kêu là cứ chơi, cứ trải nghiệm đi cho biết cái dòng xe. Và thêm một phần nữa là hiện tại thì cái con xe này có giá là 143 triệu, nhưng mà mình lấy trước Tết thì chỉ còn có 140 triệu thôi. Còn bù lại thì ADV 350 đang bị làm giá một cách quá đáng. Giá niêm yết chỉ có 165, nhưng mà mình hỏi ở những cái cửa hàng thì họ đều báo là ra biển Sài Gòn là gần 200. Thậm chí có một bên đó là gắn sẵn phụ Olin và yêu cầu là chưa ra biển là 220 rồi ha mọi người. Nó xe chưa ra biển là 220, ra biển là khoảng 230, nó quá mắc, mình thấy nó không xứng đáng ha mọi người ha. Rồi thêm một cái nữa là ở ngay cái vị trí này nè mọi người, ở cái góc cua đó mọi người. Ở chung cư mình hồi trước khi mà mình đi con X-Max á thì nó khá là
khó khăn để mà mình quay cua lên. Còn bây giờ thì con này đó mọi người thấy không, mình quay đúng một đò lên thẳng luôn chứ không có cần phải lắc nhắc lùi xe nữa. Đó thì nó cũng khá là linh hoạt ha mọi người ha. Đó rồi, cơ bản thì chỉ là như vậy thôi. Do chưa có biển số xe mình chưa có đi được nhiều nên chưa review nhiều. Đó, nhưng mà cho anh em coi thêm nè. Đây là cái dàn đèn trên cùm nè, rất là đẹp ha. Ủa, tắt đèn rồi, để đề máy lại. Đó, lên đèn. Đó, đi ban đêm nhìn nó có một tí đèn mình cũng biết được cái nút nào ra sao, ở đâu này kia thứ nó cũng ok ha mọi người. Thì cái cùm nó cũng rất là đơn giản cơ bản thôi mọi người. Tắt máy, đề máy, chuyển mode, kèn, rồi cái này là điều khiển màn hình nè qua một cái joystick, nó khá là tiện. Rồi xi nhan, hazard, mở đèn sương mù nè, đó, mở cái đèn ở dưới nè, cài cruise control, mở yên, rồi passing pha code. Ở đây mở cho mọi người coi cái đèn sương mù luôn nè. Đó mọi người thấy không, đó, ở dưới nè nó rất là tối cho nên là chắc chắn là mình sẽ gắn lại cái cặp F1 Turbo S của mình rồi. Chứ lúc đầu là mình tính là nếu như có cơ hội mình sẽ quay một cái clip review thực tế cái đèn chợ sáng zin coi nó có êm, nó có ổn cho mọi người không. Nhưng mà sau khi mình thấy thế này thôi không, chắc không cần quay đâu, tại vì nó quá tối, nó không có gì để quay hết đó mọi người ơi. Rồi như vậy hen. Đó, người bạn mới. À còn một cái nữa, đây có sẵn lỗ để mình bắt cái ba ga mình gắn thùng nè. Rồi cái này ở trong cái tay dắt này nó có cao su nha mọi người, để cho mình nắm mình dắt xe này kiểu thứ nó êm hơn, rất là sướng luôn. Rồi ok, thôi lên nhà. Nay 25 Tết rồi, còn chuẩn bị cúng kiến. Mọi người thấy sao, quá đẹp luôn. Trông chờ vào ngày ra biển đi cháy phố á. Và cái con này á, là nó không có cái cùm chìa khóa ha mọi người, chỉ như vậy thôi thì mình tắt ở cái này xong tắt. Mọi người mới nghe một cái cạch đúng không, thì cái tiếng cái cạch đó nó là như vậy nè. Nếu như để không bình thường như vậy thì nó sẽ ok, còn nếu anh em lỡ xoay cổ qua thì nó sẽ khóa cổ xe luôn ha mọi người. Đó, mới nghe thêm cái cạch nè. Rồi xong, anh em muốn mở cổ thì anh em phải mở cái này. Rồi, đó, mở này ra để điện đó. Rồi đó là cái mở cổ là mở đèn lên luôn nha mọi người. Đó thì cái này anh em lưu ý. Rồi ok. Rồi quay sơ cho mọi người coi cái cốp nha. Cốp cũng rất là rộng luôn. To lắm. Để chắc cũng phải được một cái full face, một cái 3/4 thêm một mớ đồ nữa. Nó có sẵn cái ben thủy lực nè mọi người. Đó, nhìn rất là ok luôn ha. Đó. Rồi, anh em thấy sao? Hy vọng là với cái video mới này cũng như là người bạn mới này thì mình sẽ chuẩn bị có những cái tour nó vui vẻ hơn ha mọi người. Tại vì cái xe kia nó nặng quá, mình bị đè 2 lần xong về vợ mình chửi quá chửi luôn. Đó thì nói chung thì hy vọng là mình sẽ có thêm nhiều chuyến đi ý nghĩa và vui vẻ với cái người bạn mới này ha mọi người. Cũng như là nếu anh em nào mà đang có nhu cầu tham khảo cái con Zontec 368G phiên bản V2 thì sẽ có được thêm cái nhìn tổng quan cơ bản trước những cái những cái cảm nhận đầu tiên của mình về xe này, cũng như cái thông tin cơ bản về xe này để mọi người có thể lựa chọn cân nhắc xuống tiền mua xe này nha. À còn cái nữa đây. Có thêm cái chỗ móc đồ nữa này nha mọi người. Này chắc móc đi cà phê gì thôi. Rồi cái con này nó full điện hết luôn nha anh em. Đó, full điện hết. Mình đang mở máy rồi á. Rồi đó, thấy không, không cần dặn không gì hết đó. Rồi đậy lại là nó tắt. Đó rồi, hazard nè. Đó, anh em thấy không. Rồi thôi, chắc cũng xong hết những cái thông tin cơ bản của con này rồi. Giờ thì
Tạm biệt mọi người nha, và trông chờ vào cái video tiếp theo. Mình đã đặt về khá đồ cơ bản cho con xe này, rồi mình sẽ giới thiệu cho mọi người tiếp ha. Bye bye.